Tôi sử dụng các bạn xem hình ảnh lính xuống hớt tóc như thế nào. Ở đây là lần đầu tiên tôi cầm cái tông đô hớt tóc để roommate của tôi đây. Các bạn hãy cùng chờ xem kết quả thế nào nhé. Ở đây kết quả ở đây chúng ta lại trở về basic training với mái đầu chọc lốc. Chung là rất thành công các bạn. May thằng em nó hiền, nó tốt tính, nó cũng không đánh tôi. Theo sau đây là cái màn trả thù của nó đây. Nói chung bây giờ đến lượt nó cắt cho tôi. Thì các bạn hãy xem là nó trả thù tôi như thế nào. Nhưng mà cuối cùng là rất may, em nó cắt rất là có tâm các bạn. Cuối cùng là tôi được mái tóc mà không đến nỗi nào. Chúng ta sẽ tới với một tài năng khác. Đó, chúng ta tới một tài năng được mệnh danh là cái tông đờ vàng các bạn. Nói chung là tuyển được một tài năng phong cách rất là điềm tĩnh, rất tóc rất là nhập tâm. Chúng ta cùng xem cái bộ tăng đơn này là của em này luôn các bạn. Nói chung là có đầu tư. Nói chung là ngon lành các bạn. Chỉ cần tỉa thêm một chút nữa là ngon. Đợt này là đang có dịch các bạn, cho nên là hớt tóc khó khăn. Mỗi lần hớt tóc phải đợi chắc cả 2 tiếng đồng hồ, nên là rất là cực, cho nên chúng tôi tự hớt cho nhau. Trong đó cũng chả ai nhìn, cho nên là hớt đại xong không lắm thì cạo chọc. Chúng tôi cũng không có nhiều thời gian nghỉ ngơi nhiều, cho nên là muốn làm cho nhanh để cho nó xong, có thời gian mà nghỉ ngơi. Tiếp theo sau đây là một màn hớt tóc có đầu tư và nói chung tốn tiền đấy các bạn. Nói chung cú hớt tóc này là có đầu tư chuyên nghiệp, có máy quạt, có khăn quàng các kiểu. Okay, so the side look great, everything look great. You're good to go. Good to go. Yeah. Okay. How about this one? This one, why you look weird? That's why it should be from here. You want to part it right there. Yeah. My style from here, come here. So the line from here. I see what you're But because last time they cut too short here. That's why. Too short. Yeah. And that'll get you in trouble. It's got to be faded in. Yeah. Oh, you got this shit. Okay. Good? Does it look good, right? It looks good. Okay. It's very good. That one does, yeah. Woo! Right down to like and doing the front here. Đó, các bạn thấy không? Quá trời người đợi luôn, 4-5 đứa đứng đợi luôn. Trong đó mà biết hớt tóc là ngon luôn, bạn hốt bạc luôn.
Sau đây chúng ta đến một màn hớt tóc cuối cùng và tổng hợp mà tất cả các nghệ sĩ đường phố các bạn. Anh hớt chắc giống như này thôi, giống như là mình chơi nó ngắn để phòng vệ quân đấy mà hớt nó là đây cậu cái này số 5 đấy nha, cái này là số 5 á, thôi chơi số 7 đi. Đó, nhân một buổi chủ nhật thì nói chung là tổng hợp tất cả các tài năng nhân tài trên thế giới nói chung. Mỗi cái đầu nó luôn, số 5 số 7 đi, số 7 đi, tức là đâu quay lại xong rồi. Đây bên này nó chưa á, phẳng lại bên này nó chưa. À, chuyên nghiệp thì có cái dụng này nữa, có cái này, có cái miếng giấy để cuốn cổ nữa ghê. Mà chơi tốn giấy quá hả? Giấy để người ta đi ỉa, chứ lấy ra đi ỉa rồi. Số 7 nè, đúng, số 7 là số mình biết luôn. Rồi số 7 là con số may mắn nè. Không kém phần chuyên nghiệp nữa. Có bao giác ở trên người, rồi có cả giấy cuốn cổ, rất là chuyên nghiệp rồi. Người ta đã đi những nhát tăng đơ đầu tiên. Hãy cho xem những khuôn mặt căng thẳng lo âu hiện rõ trên khuôn mặt của đồng đội. Liệu anh ta có thành công không? Chúng ta hãy chờ xem. Những nhát kéo, nhát tăng đơ rất là tự tin và vững chãi. Cùng với tổ tư vấn. Đúng rồi, nhưng mà muốn nhiều quá, chuyên nghiệp quá. Nhiều. Giấy ra để đi biển, giấy bây giờ khó khăn không làm hết. Một cuộn giấy bây giờ cái nó bán luôn đó. Để còn mấy giấy nữa? Không có luôn đó. Không có mấy giờ bán mình còn có. Tại mình còn rồi. Chưa rồi. Đi mấy cái mình còn không còn giấy. Số 5 thì mời, số 6, số 5 thì thôi. Cắt xuống từ từ số 7. Thế được rồi, mai mốt để mấy tháng ra nó kiểu của mình nó phải dài để mình chạy. Cái này cắt xong chạy xuống hỏi như sơ trình cái này được chưa?